Hãy đi trước và bắt đầu với thứ đầu tiên trên bảng quản trị ngay lập tức. Ở đây và nó sẽ thực sự có tên cửa hàng mà anh chọn. Khi tạo ra tài khoản và nhớ rằng cô có thể thay đổi tên đó bất cứ lúc nào cô muốn. Vậy hãy đi trước và bấm vào khu vực này và anh sẽ thấy một cú nhảy nhỏ sẽ rơi xuống và anh sẽ xuống. Xem cô có lựa chọn như tài khoản người dùng năm mới nếu cô bấm vào nó. Đây là những gì sẽ xuất hiện. Nó sẽ xuất hiện với địa chỉ email của anh mà anh dùng để ký tên đầu tiên và tên cuối cùng của anh như anh đã xác định và bất kỳ thông tin cơ bản nào cho tài khoản của anh. Bây giờ hãy quay lại và bấm vào đoạn rơi đó lần nữa và sau đó nằm dưới chỗ chúng ta vừa bấm. Chúng tôi có những điều khoản thanh toán và chính sách riêng tư. Và nếu chúng ta bấm vào bất kỳ ai trong số những gì sẽ xảy ra là chúng ta sẽ đến trang kế tiếp và xem. Có thể thấy thông tin mà chúng ta có. Nhấp qua để quay lại bảng quản trị và sau đó thứ cuối cùng ở đó như một lựa chọn trong. Đoạn đầu tiên là lựa chọn đăng nhập. Vậy bất cứ khi nào cô xong việc nếu cô muốn đăng nhập đây là nơi cô sẽ làm vậy. Vậy bây giờ chúng ta sẽ đến lựa chọn đầu tiên bên dưới khu vực đầu tiên chúng ta đã bấm vào ngay lúc đó. Nó nói tìm kiếm. Nếu chúng ta đi trước và bấm vào khu vực tìm kiếm chúng ta có thể tìm kiếm được ổ nghĩa đen mỗi thứ có. Để làm việc với cửa hàng của chúng tôi để chúng tôi có thể tìm kiếm các sản phẩm đặt hàng. Chúng ta thực sự có thể lục soát mọi thứ từ đây. Phần tiếp nữa là nơi anh có thể bấm vào bảng điều khiển để làm điều đó. Anh xuất hiện ở trang này mà chúng tôi đã làm rồi vì chúng tôi đã đăng nhập và trực tiếp vào trang này. Bảng điều khiển. Và đây là nơi cô bắt đầu từ. Mỗi lần anh đăng nhập vào lệnh lựa chọn tiếp được. Vậy nếu cô bấm vào mệnh lệnh những gì cô có thể thấy ở đây hay bất kỳ mệnh lệnh nào đã xuất hiện như vậy. Kết quả của những người đang cố mua sản phẩm mà anh đang bán qua cửa hàng. Nên từ khi chúng ta không bắt đầu bán bất cứ thứ gì chúng ta không thể thấy bất cứ thông tin nào ở đây. Lựa chọn tiếp được là bấm vào khách hàng nếu chúng ta bấm vào khách hàng thì chúng ta sẽ thấy và quản lý tất cả mọi thứ. Khách hàng mà chúng ta có. Và chúng tôi có thể nhập khách hàng và thêm khách hàng ở góc thương hiệu hàng đầu với hai nút. Lựa chọn tiếp đưa là sản phẩm. Nên nếu chúng ta bấm vào các sản phẩm mà chúng ta sẽ thấy là đây là khu vực mà chúng ta có thể thêm sản phẩm vào chúng ta. Ước gì bán trên cửa hàng của chúng tôi. Mỗi lần chúng ta có thể có một cái áo mới để bán và một thiết kế mới. Đây là nơi chúng ta sẽ kết thúc. Chúng ta cũng có thể nhập hàng bằng cách nhấp vào nút này và nó sẽ mở một hộp thoại riêng biệt. Nơi chúng tôi thực sự có thể chọn những sản phẩm mà chúng tôi muốn nhập khẩu. Lựa chọn tiếp đưa là của bộ sưu tập. Nên nếu chúng ta bấm vào bộ sưu tập chúng ta sẽ thấy tất cả các loại sản phẩm khác nhau. Rằng chúng ta đã chọn thử và bán qua cửa hàng. Nên kể từ khi chúng tôi bán áo thun cho anh ví dụ chúng tôi có thể muốn bán áo thun khác nhau. Các loại hay cũng được biết đến như những bộ sưu tập có thể khác nhau từ sci-fi để hài kịch với chính trị. Và chúng ta có thể có mỗi một trong số đó như một bộ sưu tập khác nhau, rồi quay lại có những sản phẩm liên quan với chủ đề đó hay thông điệp đó. Lựa chọn tiếp đưa là giảm giá. Nên nếu chúng ta giảm giá đây là khu vực mà chúng ta thực sự có thể thêm nhiều loại giảm giá khác nhau. Dựa trên giá trị đô la ở đây, dựa trên giá trị phần trăm ở đây. Hoặc nếu chúng tôi muốn thêm giảm giá vận chuyển như được cho thấy ở đây chúng tôi có thể tiếp tục và thêm vào. Những giảm giá bằng cách nhấp vào hộp ở góc phải trên cùng để lựa chọn tiếp đưa là quà tặng. Thẻ. Vậy hãy đi trước và bấm vào thẻ quà. Giờ đây là nơi có thể thêm thẻ quà để bán. Những khách hàng khác có thể đưa những thẻ quà tặng này cho bạn bè và gia đình họ có thể sử dụng để mua hàng hóa từ trang web của anh sau. Lựa chọn tiếp đưa chúng ta có trên bảng kết thúc là báo cáo. Vậy hãy đi trước và bấm vào nó, anh sẽ thấy ở đây và báo cáo rằng tất cả dữ liệu về anh. Trang web sẽ được phân loại và liệt kê khắp nơi. Vậy anh có thể thấy mọi thứ từ thuế đến phương pháp giảm đau, lệnh cho khách hàng và nơi giao thông của anh đang đến. Có rất nhiều thông tin ở đây và nó sẽ đáng giá thời gian tìm kiếm tất cả những thứ này và nhận được. Rất nhạy cảm với báo cáo của anh. Điều tiếp theo chúng ta có thể bấm vào làm blog. Vậy đây là nơi cô có thể quản lý tất cả các danh sách blog và cô có thể thêm một blog. Bưu điện bằng cách vào góc tay phải trên cùng và nhấp vào bài viết blog trực tiếp của chúng tôi.
Anh có thể quản lý bình luận và anh có thể quản lý blog bằng cách nhấp vào hai lựa chọn bên trái. Lựa chọn tiếp đưa ổ chúng ta có là trang. Vậy đây sẽ là những trang web riêng biệt trong cửa hàng của anh mà một trang web chứa tất cả những thứ này. Trang web sẽ có thông tin về công việc hay họ sẽ có thông tin về sản phẩm hay sản phẩm có sẵn. Vậy anh có thể thêm trang bằng cách lên góc phải và chọn thêm một trang ở đây. Giờ hãy trở lại lựa chọn tiếp đưa ổ trên bảng điều khiển. Nên nếu chúng ta bấm vào chính sách điều hướng ở đây nơi mà khách hàng có thể điều hướng web, trang web và những thứ này có thể được thêm vào chủ đề và chúng tôi cũng có thể thêm những hướng dẫn mà chúng tôi sẽ vào sau. Lựa chọn tiếp đưa ổ là cho chủ đề. Vậy đây là cách mà trang web của chúng ta nhìn ngay bây giờ, nhưng chúng ta thực sự có thể đi trước và chọn từ nhiều người khác. Các chủ đề khác nhau bằng cách bước vào góc phải và bấm vào cửa hàng chủ đề. Nếu anh đi trước và làm đưa ổ chủ đề được mở ra và đây là nơi chúng ta có thể vào. Như họ là lựa chọn tiếp đưa ổ để chọn là AC. Nên khi chúng ta bấm nút của ứng dụng, chúng ta thực sự thấy vài ứng dụng có sẵn. Ở đây để tải và tích hợp vào cửa hàng của anh. Vậy là có rất nhiều ứng dụng rất phổ biến khác nhau có thể giúp anh dễ dàng hơn nhiều. Anh có thể tạo điều kiện tiếp thị bán hàng và anh có thể làm nhiều thứ khác với các ứng dụng và anh có thể tham cửa hàng ứng dụng bằng cách nhấp vào nút ở giữa. Lựa chọn tiếp đưa ổ mà anh có là cài đặt và trước khi tôi bấm vào đây tôi muốn anh để ý rằng một lần tôi bấm vào cài đặt tất cả mọi thứ sẽ thay đổi và lựa chọn của anh sẽ khác nhau bởi vì anh sẽ ở trong thiết lập của anh. Nên tôi sẽ đi trước và bấm vào ngay bây giờ và anh để ý rằng tất cả chuyện này khác nhau. Bởi vì đây là bảng cài đặt của anh bên trong anh đang ở một nơi vô nghĩa. Vậy điều đầu tiên xuất hiện là khoa học chung của anh và đây là nơi những thứ như tên của anh, lưu trữ trang chủ danh hiệu địa chỉ của cửa hàng và thực sự có thể được sửa đổi. Nếu anh có tài khoản phân tích Google, anh có thể đặt mã phân tích Google ở đây. Lựa chọn tiếp đưa ổ là bấm vào thanh toán. Và ở đây chúng ta có thể chỉnh sửa phương thức thanh toán của chúng ta để chúng ta có thể sử dụng cách chúng ta có thể sử dụng thanh toán hóa đơn. Được cung cấp bởi sở trị hoặc chúng tôi có thể làm tiền bằng tay hoặc các khoản thanh toán khác. Chúng ta cũng có thể làm mọi thứ như tự động bắt được thanh toán cho mệnh lệnh hoặc làm cho nó để nó có hướng dẫn sử dụng. Mỗi lần thanh toán, lựa chọn tiếp đưa ổ là chọn xếp để vào khu vực thanh toán đây là nơi chúng ta thực sự có thể đi trước. Và chọn nếu chúng tôi muốn nhắc khách hàng làm một tài khoản khi họ kiểm tra. Vậy chúng ta có thể vượt qua tất cả các thiết lập sau. Lựa chọn tiếp đưa ổ là vận chuyển trong khu vực vận chuyển. Chúng ta thực sự có thể điều chỉnh tỷ lệ vận chuyển cho mỗi khu vực mà chúng ta bán cho thế giới và chúng ta cũng có thể hãy tính toán những thứ khác cũng được thực hiện và thả dịch vụ của chúng tôi rằng các nhà cung cấp bên ngoài sẽ có thể để tạo ra sự bán hàng của họ nhưng vẫn cho phép sản phẩm được bán thông qua. Công ty và trong và trực tiếp qua cửa hàng của anh. Lựa chọn tiếp đưa ổ là thuế. Đây là nơi cô có thể chọn một số thiết lập thuế và thuế. Và nếu anh bắt đầu bán hàng quốc tế thì anh có thể thấy tất cả thuế cho mỗi người. Khu vực cá nhân nơi anh đứng ngoài các bang thống nhất. Khu vực tiếp đưa ổ để thông báo và thông báo này là mẫu email cho email. Hoặc là anh đã tự động gửi cho khách hàng như xác nhận hay email mà. Được gửi đến. Như một thông báo lệnh mới, lựa chọn tiếp đưa ổ là chọn tên miền ở đây. Chúng ta thực sự có thể đi trước và thêm một cái tên mà chúng ta có thể sở hữu hoặc chúng ta có thể mua một cái tên. Những gì một tên miền là tất cả thông tin này ở trên màn hình thực sự chỉ dẫn tôi đến một trang web. Nên nếu tôi đi tìm kỹ năng gạch ngang học được rằng cửa hàng của tôi không phải là đồng chí. Tôi thực sự sẽ đến cửa hàng của tôi vì đây là khu vực cho cửa hàng ngay khi anh có thể. Muốn thay đổi tên cửa hàng của anh từ cái cửa hàng này đã cho anh một chuyên nghiệp hơn. Và tìm kiếm và nghe tên miền. Nên tôi có thể muốn nó được học. Do con no hiệp hấn no giật mi sọ tivi.
Lựa chọn tiếp đưa ổ là để lấy hồ sơ. Nên chúng tôi bấm vào hồ sơ. Đây là nơi chúng ta có thể tải tất cả các hình ảnh và video và các tài liệu khác liên quan đến sản phẩm chúng ta đang bán. Lựa chọn tiếp đưa ổ là chọn tài khoản và đây là nơi chúng ta có thể thấy tất cả thông tin tổng quan về con bò của chúng ta và chúng ta có thể chụp nhanh mọi thứ chúng ta cần thấy. Điều đó liên quan đến tài khoản của chúng ta. Giờ tôi sẽ quay lại phía trước bảng và tôi sẽ xuống phía dưới. Chúng ta có 3 nút khác để chọn. Vậy cái đầu tiên là dấu câu hỏi và nó nói cần giúp đỡ khi anh bỏ qua nó. Và đây là nơi anh có thể tìm được trung tâm trợ giúp của các diễn đàn COM 20, 19, 11. Đây là nơi anh có thể thuê một chuyên gia. Tôi sẽ đi trước và bấm vào đây và cho cô thấy điều đó trong khu vực chuyên nghiệp ở đây. Anh có thể thuê người làm mọi thứ từ việc thiết kế trang web của anh để thiết lập trang web để phát triển các ứng dụng. Cho anh và bán đồ cho anh. Anh cũng có thể chụp ảnh chụp được những tấm ảnh chất lượng chuyên nghiệp của sản phẩm của anh. Zini đờ lật thì ngon thi cờ sờn mát quả sờ giờ dọc đảo menu ít đờ tây bù. Vậy nếu chúng ta bấm phím tắt, anh sẽ thấy tất cả các đường tắt bàn phím dẫn chúng ta đến tất cả những thứ này. Nhiều thứ khác nhau. Vậy nếu chúng tôi muốn đến đơn hàng của chúng tôi rất nhanh và chúng tôi đã bán hàng, chúng tôi có thể chọn dây và trên bàn phím của cô ta và nó sẽ đưa chúng ta ra lệnh. Lựa chọn giữa sẽ cho phép chúng ta xem trang web của chúng ta như hiện tại. Và từ khi chúng ta chưa làm gì, đây chỉ là cách mặc định trang web nhìn vào rồi. Lựa chọn thứ 3 trên cái chuông này chúng ta có thể đi trước và xem thông báo. Và tất cả những thông báo này đều là thông báo. Vậy là kết luận tổng quan về quản trị viên.